Xin chào mừng các bạn quay lại với Gác Chuyện Nagi. Chúng ta tiếp tục hành trình tình yêu của Tam công chúa ở tập 2, nơi Lạc Tuyết Nhi đối mặt với mưa lũ thiên tai và những âm mưu ám sát, còn Mộ Dung Phong dần lộ ra tình yêu thầm kín. Từ những nụ hôn đầy giận dữ đến quyết định gả xa hy sinh, liệu cặp đôi này có tìm thấy hạnh phúc thực sự? Tập hôm nay sẽ khiến các bạn phải rơi nước mắt vì sự ngọt ngào và day dứt. Nếu chưa xem tập 1, hãy quay lại ngay nhé. Bây giờ, cùng Nagi bước vào phần kết của câu chuyện. Chương 4, mưa lũ và lời thú nhận. Mưa lũ kéo dài suốt mùa hạ, biến những cánh đồng phì nhiêu thành biển nước mênh mông, nhấn chìm biết bao thôn xóm. Bá tánh lưu vong khắp nơi, kinh thành chật kín những thân hình tiều tụy, áo rách tả tơi, tiếng khóc trẻ thơ hòa lẫn với tiếng van xin ăn mày vang vọng qua từng con hẻm. Lạc Tuyết Nhi, với tư cách nữ y mới nổi trong Thái y viện, không thể ngồi yên. Cô ấy dành ngày đêm chế dược, phân loại thảo mộc để chữa trị các bệnh dịch lan tràn sau lũ, sốt rét, viêm nhiễm và những cơn đau quặn thắt do thiếu ăn. Đây không chỉ là trách nhiệm của một bác sĩ kiếp trước, mà còn là cách cô ấy tìm kiếm bình yên giữa cơn bão tố nội tâm sau những cuộc gặp gỡ đầy hỗn loạn với Mộ Dung Phong. Ra ngoài cung, Lạc Tuyết Nhi chứng kiến cảnh tượng khiến trái tim cô ấy tan nát. Những đứa trẻ 3 tuổi nằm trong lòng mẹ, thân thể đầy vết loét do nhiễm trùng, ánh mắt đờ đẫn vì đói khát. Một bà lão nhận chén thuốc từ tay cô ấy, run run nói: "Cô nương thiện tâm, cứu được bao nhiêu mạng người, sau này ắt được phúc báo lớn lao." Thái y bên cạnh cười: "Bà có biết vị này là Tam công chúa không?" Xung quanh vang lên tiếng xì xào kinh ngạc: "Là vị công chúa từng cầm tù thiếu sư của mình sao? Sao nay lại ra tay cứu tế?" Lạc Tuyết Nhi cười khổ, thanh danh của nguyên chủ vẫn ám ảnh cô ấy như bóng ma. Nhưng cô ấy không bận tâm, chỉ tập trung vào việc băng bó, kê đơn và an ủi những linh hồn lạc lõng ấy. Trong những khoảnh khắc ấy, cô ấy tìm lại được lý tưởng ban đầu, cứu chữa không phân biệt giàu nghèo, như lời thề y đức kiếp trước. Một đêm khuya, sau khi kết thúc ca trực mệt mỏi, Lạc Tuyết Nhi lang thang trong rừng trúc ngoại ô, nơi gió heo may thổi qua lá cây xào xạc như lời thì thầm bí mật. Cô ấy nhớ những đêm lén lút đến thay băng cho Mộ Dung Phong, nhưng giờ đây, anh ấy đã là trụ cột triều đình, xa rời thế giới của cô ấy. Bất chợt, một cung nữ lao ra từ bụi rậm, mắt đỏ ngầu đầy oán hận, tay cầm dao găm lao thẳng về phía cô ấy. Lưỡi dao sắc lẹm cắt qua vai phải, khiến HP tuôn ra, đau nhói đến tê dại. "Ngươi, tại sao không cứu con ta? Nó mất vì lũ lụt, ngươi là công chúa sao không cứu?" Người phụ nữ gào lên, sức lực như được nhân lên gấp bội từ nỗi đau mất mát. Lạc Tuyết Nhi cố giằng co, nhưng dao lại giơ lên lần nữa. Đúng lúc ấy, một thanh kiếm từ phía sau xuyên qua cổ họng kẻ tấn công, kết thúc mọi thứ trong im lặng. Người phụ nữ ngã xuống, không còn hơi thở. Lạc Tuyết Nhi ngẩng đầu, kinh ngạc: "Mộ Dung Phong, sao ngươi lại ở đây?" Anh ấy thu kiếm, gương mặt lạnh lùng dưới ánh trăng, thân tình cờ đi ngang. Không chờ cô ấy phản ứng, anh ấy kéo cô ấy vào lòng, xé vạt áo xem vết thương, để thân cầm HP. Mặt cô ấy đỏ bừng, đẩy tay anh ấy: "Ngươi không phải y sư, đừng đụng vào." Anh ấy cau mày, vẫn kiên quyết ấn thuốc cầm HP lên vai cô ấy. Một lọn tóc anh ấy rơi xuống cổ cô ấy, ngứa ngáy, khiến không khí đột ngột ái muội. "Tại sao ngươi cứu ta? Ta mất đi, chẳng phải có lợi cho ngươi sao?" Lạc Tuyết Nhi hỏi, giọng run run. Nếu cô ấy biến mất, Vân Phi Yên sẽ không còn chướng ngại trên đường đế vị. Mộ Dung Phong cong môi cười, thần từng hận Tam công chúa thấu xương, muốn ngài biến mất khỏi thế gian. Lời anh ấy lạnh lẽo, nhưng động tác băng bó lại dịu dàng đến lạ. Trong tẩm điện, dưới ánh nến lập lòe, Mộ Dung Phong ngồi bên giường, cẩn thận rửa vết thương cho cô ấy. Lạc Tuyết Nhi vẫn còn giận dữ vì lời nói ban nãy, đẩy tay anh ấy: "Không phải ngươi muốn ta biến mất sao? Sao còn phí công?" Anh ấy nhướng mày, cười khẽ, nhưng giờ thần không muốn nữa. Anh ấy lại gần, ngón tay dính thuốc ấn nhẹ vào vai cô ấy, khiến cô ấy nhíu mày vì đau. Thần thuộc về chính mình, không phải tứ công chúa. Ngày ấy ở đại điện, thần không chờ nàng ấy, mà chờ Tam công chúa. Lạc Tuyết Nhi ngẩn ngơ, tim đập loạn. Anh ấy đang giải thích, nhưng theo cốt truyện gốc, anh ấy yêu Vân Phi Yên đến điên cuồng, sẵn sàng nhuốm tay vào bóng tối để lát đường cho nàng ấy lên ngôi. Cô ấy không muốn chen vào, không muốn trở thành nguyên nhân khiến anh ấy lệch khỏi quỹ đạo. "Mộ Dung Phong, sau này chúng ta đừng gặp nữa." Ánh mắt anh ấy lóe lên giận dữ. "Tại sao? Những ngày thần bệnh nặng, Tam công chúa không quản gió tuyết đến chăm sóc, bây giờ lại đẩy thần ra xa. Đây là chiêu trò gì?" Anh ấy cúi người, hôn cô ấy mang theo sự giận dữ xen lẫn dịu dàng, cuốn lấy cô ấy như cơn lũ. Tim hai người đập cùng nhịp, nhưng Lạc Tuyết Nhi đẩy anh ấy ra, nước mắt lăn dài. "Sao ngươi vẫn dụ dỗ ta? Ta biết ngươi làm tất cả vì Vân Phi Yên." Cô ấy thì thầm, lòng đầy xót xa. Mộ Dung Phong siết chặt eo cô ấy, ánh mắt nồng cháy, thần thích lấy đạo của người trả lại người. Tam công chúa từng cầm tù thần, giờ thần muốn dùng xích sắt trói ngài lại. Năm ấy, ngài không nên thả thần đi. Anh ấy ghé sát tai cô ấy, giọng đau thương. Lạc Tuyết Nhi mệt mỏi thiếp đi trong vòng tay anh ấy, coi như một giấc mộng đẹp. Nhưng sáng hôm sau, tin tức ám sát lan truyền, lời đồn cho rằng Vân Phi Yên đứng sau, nhằm loại bỏ đối thủ tranh ngôi. Vân Phi Yên xông vào tẩm điện, mặt tái mét nhìn vết thương: "Không phải ta không phái người." Lạc Tuyết Nhi cười, rót trà an thần cho nàng ấy: "Ta biết, ngươi dám làm dám chịu,
không dùng thủ đoạn bẩn thỉu. Vân Phi Yên ngồi xuống, giọng áy náy, ngươi, sao biết không phải ta? Ta đang tranh ngôi với ngươi mà. Phó, Mộ Dung Phong đã điều tra rõ, người phụ nữ ấy điên loạn vì mất con. Lạc Tuyết Nhi an ủi, nhưng Vân Phi Yên trợn mắt, ta sẽ không nhường hắn cho ngươi. Hắn nói chỉ xem ta là học trò, nhưng ta thích hắn từ lâu, từ khi đọc văn chương của hắn ngoài dân gian. Lạc Tuyết Nhi mỉm cười, chúng ta cạnh tranh công bằng. Nhưng trong lòng, cô ấy biết mình không thể tranh. Vân Phi Yên là nữ chính đích thực, thông minh, trí lớn, từng lưu lạc dân gian nên thấu hiểu khổ sở bá tánh. Sau này, nàng ấy sẽ cải cách triều chính, trừng trị tham quan, mang lại thời thịnh trị. Dưới nỗ lực của triều đình, thiên tai dần qua đi. Mộ Dung Phong nhiều lần tìm cô ấy, nhưng Lạc Tuyết Nhi né tránh, sợ hãi sự trầm luân từ nụ hôn ấy. Rồi phụ hoàng triệu tập hai chị em đến điện Thái Hòa, gương mặt ông u ám, Tuần Ấp muốn liên hôn để củng cố bang giao, cần một công chúa hòa thân với tứ hoàng tử của họ. Vân Phi Yên tái mặt, cắn môi định mở lời, nhưng Lạc Tuyết Nhi lên tiếng trước, Nhi thần nguyện ý. Vân Phi Yên kinh ngạc, tỷ tỷ. Phụ hoàng nhìn cô ấy đầy đau xót, con chắc chứ? Lạc Tuyết Nhi gật đầu, triều ta vừa qua thiên tai, bá tánh chưa hồi phục, chiến tranh sẽ là tai ương lớn hơn. Nhi thần đi, để đổi lấy hòa bình. Cô ấy biết Vân Phi Yên mới là người sẽ khai sáng triều đại mới. Cô ấy tự nguyện hy sinh để viết lại vận mệnh, không phải chết thảm như nguyên chủ, mà gả xa, sống cuộc đời mới. Ngoài điện, Vân Phi Yên khóc nức nở, kéo tay cô ấy, sẽ có cách khác, ta trả Mộ Dung Phong cho tỷ. Lạc Tuyết Nhi cười, chỉ là gả xa thôi, không phải đường cùng. Ta muốn bá tánh nhớ đến Tam công chúa như vị cứu tinh, không phải kẻ ác. Nhưng đêm ấy, Mộ Dung Phong xông vào tẩm điện, hơi thở nồng nặc rượu hoa đào. Anh ấy đè cô ấy xuống, hôn mạnh mẽ, móng tay cô ấy cào qua mặt anh ấy, để lại vết xước. Tam công chúa vô tư từ bao giờ, ích kỷ như ngài mà xin hòa thân. Anh ấy bóp cổ cô ấy, cười chào phúng. Ngươi say rồi? Cô ấy lạnh giọng. Anh ấy cười lớn, nằm bên cạnh, thần say, say thật rồi. Anh ấy lẩm bẩm, rồi nắm chặt tay cô ấy khi cô ấy bôi thuốc lên vết xước. Hai người nằm yên, biết rõ lợi ích quốc gia luôn trên hết. Lạc Tuyết Nhi nhìn anh ấy, lòng đầy xót xa, anh ấy đẹp như ngọc, nhưng mây đen giữa mày không tan. Chương 5, ánh trăng cuối cùng. Ngày Tam công chúa xuất giá đến Tuần Ấp, kinh thành như bừng tỉnh sau cơn ác mộng lũ lụt. Đội ngũ đón dâu mênh mông cuồn cuộn, cờ xí tung bay dưới nắng thu dịu dàng, bá tánh chen chúc hai bên đường, ai nấy đều hoan hô reo hò. Họ gọi tên Lạc Tuyết Nhi như vị cứu tinh, kẻ đã tự nguyện gả xa để đổi lấy hòa bình, tránh thêm một cuộc chiến tranh tàn khốc. Đại thần triều đình, hoàng thân quốc thích đứng trang nghiêm đưa tiễn, ngay cả Vân Phi Yên cũng rời kiệu cửu long của hoàng hậu, tự mình đi bộ theo sau, mắt đỏ hoe đầy lưu luyến. Lạc Tuyết Nhi ngồi trong kiệu hoa lộng lẫy của Tuần Ấp, đầu đội mũ ngọc hình bướm đính đá quý lam thẳm, gương mặt che bằng lụa đỏ mỏng manh, toát lên vẻ yêu nhã tôn quý. Tư Mã Hạo, vị tứ hoàng tử Tuần Ấp, đích thân dẫn đường, dáng vẻ hiên ngang khí phách trong bộ triều phục thêu rồng vàng. Nhưng dưới vẻ ngoài uy nghiêm ấy, Lạc Tuyết Nhi nhận ra nỗi buồn man mác trong ánh mắt anh ta, một đôi mắt dài hẹp, lạnh lùng nhưng đầy đa tình. Trên đại điện, Tư Mã Hạo dâng lên đại lễ, châu báu, lụa là và những món quà tượng trưng cho bang giao hữu hảo. Đây là mũ phượng dành cho hoàng phi tương lai, anh ta nói, giọng trầm ổn nhưng ánh mắt lảng tránh. Phụ hoàng mời anh ta ngồi hàng trên, ngay bên cạnh Lạc Tuyết Nhi. Yến hội diễn ra long trọng, rượu ngon dâng tràn, nhưng không khí nặng nề như đám mây u ám. Lạc Tuyết Nhi rũ mắt, không khỏi tìm kiếm bóng dáng Mộ Dung Phong giữa đám quan lại. Anh ấy đứng đó, áo bào đen tung bay, đôi mắt đen thẳm nhìn cô ấy như hồ nước sâu không đáy, đầy ẩn ý khó dò. Bầu rượu trước mặt anh ấy nhanh chóng cạn sạch, khiến cô ấy lo lắng, đêm nay e rằng anh ấy lại mượn rượu giải sầu. Sau yến hội, khi Lạc Tuyết Nhi hành lễ chào Tư Mã Hạo để về tẩm điện, anh ta đột ngột gọi lại. Dưới ánh đèn cung đình sáng lạn, gương mặt anh ta mang vẻ mơ màng do men rượu, nhưng thần thái vẫn giữ vẻ uy nghiêm của hoàng tộc. Tam công chúa, ngài có biết ngoại ô có một tòa phổ đà tự không? Anh ta hỏi, giọng nhẹ như gió thoảng. Lạc Tuyết Nhi nhíu mày, khó hiểu nhìn vị hoàng tử ngoại bang. Sao anh ta lại nhắc đến chùa miếu ở triều ta? Tư Mã Hạo rũ hàng mi dài, cong môi cười khẽ, ta chỉ nghe nói, hoa đào ở đó rất đẹp, rất đẹp. Dưới khóe mắt anh ta, một nốt ruồi son đỏ lên vì rượu, gợi lên truyền thuyết về nốt ruồi đa tình. Lạc Tuyết Nhi đoán, trong lòng anh ta hẳn có một thiếu nữ, một mối tình dang dở khiến anh ta chấp nhận cuộc hôn nhân chính trị này như một gánh nặng. Nhưng cô ấy không ngờ, Tư Mã Hạo lại lớn mật đến thế. Đêm khuya ấy, anh ta lén dẫn một tiểu ni cô đến tẩm điện của cô ấy, quỳ xuống cầu xin. Thiếu nữ ấy mặc tang y xám giản dị, gương mặt mộc mạc nhưng xinh xắn, e ấp như đóa hoa sen mới nở, đôi mắt sáng ngời đầy dũng cảm. Ta đã tìm nàng ấy bao năm nay, Tư Mã Hạo nói, giọng run run. Ở Tuần Ấp, ta từng hiểu lầm nàng là gian tế, làm nàng bị thương nặng. Nàng đau lòng rời đi, ta tưởng đã mất mãi mãi, nhưng nay gặp lại, ta không thể buông tay. Ánh mắt anh ta nhìn Liễu Thanh Nhi, tên thiếu nữ ấy, đầy dịu dàng nóng bỏng, tình yêu tràn ngập đến mức muốn tuôn ra. Lạc Tuyết Nhi đỡ anh ta dậy, cong mi cười, tứ hoàng tử, vì bang giao hai nước, ngài phải cưới Tam công chúa. Nhưng ta
có thể thành toàn cho ngài. Cô ấy hiểu nỗi đau của tình yêu không trọn vẹn, giống như chính mình, hy sinh để Mộ Dung Phong và Vân Phi Yên có tương lai. Cô ấy sắp xếp bí mật giúp Liễu Thanh Nhi cải trang và để Tư Mã Hạo đưa nàng ấy đi, coi như một phần của đội ngũ đón dâu. Ngày xuất giá, kiệu hoa khởi hành dưới tiếng chiêng trống vang vọng. Bá tánh vẫy tay đưa tiễn, Vân Phi Yên khóc lóc chạy theo một đoạn, gọi tỷ tỷ đầy quyến luyến. Nhưng không ai biết, Lạc Tuyết Nhi đã bí mật rời kiệu giữa đường, thay bằng một thị nữ giả trang. Cô ấy chọn cách biến mất, sống ẩn dật ở một làng chài nhỏ ven Bồ Châu, mở y quán chữa bệnh cho dân nghèo. Ở đây, không còn mưu lược cung đình, chỉ có tiếng sóng vỗ và mùi thuốc thảo thoang thoảng. Dân làng gọi cô ấy là Gia Ninh cô nương, cái tên giản dị, không vương vấn tước vị. Cuộc sống mới mang đến bình yên mà cô ấy hằng mơ. Ngày ngày, cô ấy khám bệnh, kê đơn, chữa khỏi những ca khó như viêm khớp kinh niên hay bệnh dịch hậu lũ. Thôn dân khen ngợi cô ấy là diệu thủ hồi xuân, như Bồ Tát giáng thế. Một buổi chiều nắng ấm, dì Trương, vị ân nhân từng được cô ấy chữa khỏi bệnh thấp khớp, mang đến món cá chép kho tàu, vừa ăn vừa lắc đầu, Gia Ninh, một nữ tử như ngươi mở y quán một mình khổ sở quá, tìm phu quân đi, để có người đỡ đần. Lạc Tuyết Nhi cười không đáp, lựa xương cá mà lòng đầy suy tư. Dì Trương tiếp tục, lần này khác, nam nhân ta giới thiệu đẹp như tiên nhân hạ phàm, là tiên sinh dạy học, văn nhã lịch sự. Nếu không phải ta đã có gia đình, ta cũng muốn tranh một phen. Tiên nhân hạ phàm, chắc bị đám thiếu nữ thôn tranh giành mất thôi. Lạc Tuyết Nhi trêu, nhưng lòng chợt buồn. Người cô ấy nhớ đang ở hoàng thành xa xôi, lòng mang chí lớn trị thế, dung mạo thanh phong tễ nguyệt, ngọc chất kim tướng. Ăn xong, cô ấy nằm trên ghế mây trong viện, nắng chiều ấm áp chiếu rọi, khiến mí mắt nặng trĩu. Bất chợt, trời đổ mưa rào, hạt mưa lất phất. Khi tỉnh giấc, trên đầu cô ấy có chiếc dù giấy dầu, che chắn cẩn thận. Ngẩng đầu nhìn, mưa rơi lột đột trên vai người cầm dù, Mộ Dung Phong, mặc huyền y, giữa mày mang vẻ bình yên, đôi mắt đẹp rung động lòng người. Anh ấy cong môi, cúi người bế xốc cô ấy lên, giọng dịu dàng bên tai, Tam công chúa, thần đến để cầm tù ngài. Môi cô ấy run run, cầm tù ta, lấy nơi nào làm tù? Anh ấy nhướng mày, cười nhẹ, thần nay chỉ là tiên sinh dạy học bần hàn, thấy y quán nhỏ của ngài cũng không tồi. Lạc Tuyết Nhi thở dài, nơi này không có Tam công chúa đã gả xa Tuần ấp. Anh ấy đặt cô ấy lên đùi, giọng đau thương xen dịu dàng, thần không quan tâm ngài là ai. Người thần muốn cầm tù là nữ tử trước mắt, dù là công chúa hoàng thành hay nữ y làng chài. Từ đầu đến cuối, thần chỉ muốn bên ngài. Trong đêm tối, anh ấy ôm cô ấy, kể những chuyện sau khi cô ấy rời đi. Phụ hoàng thoái vị, nhường ngôi cho Vân Phi Yên, ông cùng hoàng hậu sống nhàn nhã tuổi xế chiều. Vân Phi Yên và Tiêu Nhược Phong, vị tiểu tướng quân, cãi vã ầm ĩ hàng ngày, nhưng hễ thấy chàng gần thiếu nữ khác, nàng ấy liền ghen tuông đỏ mặt. Mộ Dung Phong từng tưởng cô ấy thật sự gả xa, ngày đêm mượn rượu giải sầu, lang thang khắp nơi tìm kiếm. Anh ấy hôn trán cô ấy, sao không nói cho thần biết, ngày ấy người xuất giá không phải ngài. Lạc Tuyết Nhi vuốt phẳng nếp nhăn giữa mày anh ấy, giao long sao ở nước cạn, huống chi chẳng có chí lớn. Anh ấy cười, ngón tay gõ nhẹ trán cô ấy, chí lớn đâu phải chỉ ở hoàng thành mới thực hiện. Họ nói chuyện trên trời dưới đất, đến khi cánh tay anh ấy siết chặt, nụ hôn nóng bỏng rơi xuống. Nụ hôn lưu luyến dịu dàng, tính tình anh ấy điềm tĩnh, nhưng tay cởi dây áo lại hoảng loạn, Gia Ninh, cởi ra được không? Đôi mắt anh ấy sâu hun hút, đầy dục vọng, kéo cô ấy chìm đắm. Anh ấy nâng lưng cô ấy, ôm chặt thân hình mềm mại, bên tai là tiếng thở dốc nặng nề, sợi tóc quấn quýt, màn giường ấm áp, ánh nến hát bóng đôi uyên ương thác loạn, một đêm kiều diễm. Ở làng chài nhỏ ven Bồ Châu, lưu truyền một giai thoại tình yêu. Một buổi sáng mưa bụi mịt mù, nữ y Thanh Bần lên núi hái thuốc, gặp tiên sinh dạy học bị thương chân giữa sườn núi. Nàng đưa chàng về chữa trị, mất hơn nửa tháng. Sau đó, tiên sinh mang toàn bộ gia sản ăn vạ ở y quán, thề non hẹn biển, không cưới được nàng không thôi. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, Mộ Dung Phong. Trong cung điện lạnh lẽo, ta từng nghĩ đời mình đã chìm vào bóng tối vĩnh viễn. Ngày ấy, chân ta bị gãy, lòng kiêu ngạo bị dẫm đạp, ta trở thành con chim hoàng yến gãy cánh, bị giam cầm trong điện của Tam công chúa Lạc Tuyết Nhi. Nàng ấy, với danh tiếng quái đản và tùy hứng, từng là kẻ ta hận thấu xương. Ta tự nhủ, nếu có ngày thoát ra, ta sẽ khiến nàng trả giá gấp bội. Nhưng định mệnh lại chơi đùa, khi ánh trăng đầu tiên chiếu rọi tâm hồn ta, chính là nàng, người mà ta từng thề sẽ khiến biến mất khỏi thế gian. Lần đầu nàng thay đổi, ta chỉ nghĩ đó là trò đùa mới. Nàng ngồi xổm bên xe lăn, tay nhẹ nhàng thoa thuốc lên vết thương của ta, ánh mắt chăm chú như đang nâng niu một báu vật. Chân này có thể lành, nàng nói, giọng đầy tự tin, như thể nàng thật sự tin ta có thể đứng dậy, trở lại là thiếu niên tài hoa ngày nào. Ta cười khẩy, không tin. Trong cung đình, lòng tốt luôn đi kèm mưu đồ. Nhưng ngày qua ngày, nàng kiên trì châm cứu, massage, mang theo mùi dược liệu thoang thoảng đến chắc điện. Sự dịu dàng ấy khiến ta hoang mang, như thể có một lưỡi dao mềm mại cắt vào lòng phòng bị của ta. Ta từng cố thử nàng. Đêm ấy, ta lẻn vào tẩm điện, nằm bên nàng, cởi dây áo nàng, chờ đợi nàng lộ ra dục vọng hay toan tính. Nhưng nàng chỉ mở mắt, giọng run run hỏi, Mộ Dung Phong, ngươi làm gì? Không có sự đắc ý của kẻ nắm quyền, chỉ có nỗi buồn thoáng qua.
Nàng đẩy ta ra, nói rằng ta nên rời đi khi chân lành. Ta giận dữ, nhưng cũng hoang mang. Nàng không giống Tam công chúa trong trí nhớ, kẻ từng sai người làm ta tổn thương. Nàng là ai? Vì sao lại khiến lòng ta dao động? Khi Vân Phi Yên xuất hiện, ta nghĩ nàng ấy sẽ là ánh sáng cứu rỗi ta, như những lời thì thầm trong cung đồn đại. Nàng ấy ngây thơ, hồn nhiên, sẵn sàng quất roi bảo vệ danh dự ta trước đám cung nhân hèn mọn. Nhưng kỳ lạ thay, mỗi lần nàng ấy cười, ta lại nhớ đến ánh mắt Lạc Tuyết Nhi, sâu thẳm, dịu dàng, như mặt hồ tĩnh lặng. Ta từ chối Vân Phi Yên, không phải vì không trân trọng, mà vì trái tim ta đã bị đánh cắp bởi một người khác, dù ta không muốn thừa nhận. Ngày nàng tránh mặt ta đứng trước dược phòng, nhìn nàng nghiền thuốc dưới ánh nến. Nàng gầy đi, nhưng ánh mắt vẫn sáng ngời, như thể y thuật là cả thế giới của nàng. Ta cố ý mỉa mai, muốn nàng phản bác, muốn nàng thừa nhận mình có ý đồ. Nhưng nàng chỉ nói, ta không muốn quyền vị, chỉ muốn cứu người. Lời ấy như mũi kim đâm vào lòng ta. Ta hôn nàng, không phải để thử, mà vì không kìm được. Nụ hôn ấy mang theo giận dữ và khao khát, khiến ta nhận ra mình đã rơi vào lưới tình từ lâu. Đêm nàng bị tấn công trong rừng trúc, ta như phát điên. Khi thanh kiếm của ta hạ xuống, kết thúc kẻ ám sát, ta kéo nàng vào lòng, chỉ sợ nàng biến mất. Tại sao cứu ta? Nàng hỏi. Ta cười, nói rằng từng hận nàng, nhưng giờ không muốn nàng mất đi. Lời thật lòng nhất, ta không dám nói, rằng nàng là ánh trăng duy nhất trong đời ta, chiếu sáng những ngày tăm tối nhất. Ngày nàng tuyên bố gả xa đến tuần ấp, ta cảm giác như trời sụp. Ta say rượu, xông vào tẩm điện, hôn nàng, cố giữ lấy chút hơi ấm cuối cùng. Nàng đẩy ta ra, gọi ta say, nhưng ta không say, ta tỉnh hơn bao giờ hết. Nàng là người ta muốn trói chặt, không phải bằng xích sắt, mà bằng trái tim. Nhưng nàng vẫn rời đi, để lại ta với nỗi đau như cắt. Ta lang thang khắp nơi, mượn rượu giải sầu, cho đến khi nghe tin về một nữ y ở làng chài Bồ Châu, được dân chúng gọi là Diệu Thủ Hồi Xuân. Lòng ta mách bảo, đó là nàng. Ngày ta tìm đến, mưa lất phất, nàng ngủ quên trên ghế mây, gương mặt thanh thản như đóa hoa dưới nắng. Ta cầm dù che mưa, bế nàng lên, thì thầm, thần đến để cầm tù ngài. Nàng hỏi, lấy nơi nào làm tù? Ta cười, nói y quán nhỏ này không tồi. Thật ra, ta chỉ muốn cầm tù trái tim nàng, để nàng mãi ở bên ta. Đêm ấy, ta kể nàng nghe mọi chuyện, phụ hoàng thoái vị, Vân Phi Yên và Tiêu Nhược Phong cãi vã nhưng yêu nhau sâu đậm. Ta hôn trán nàng, hỏi vì sao không nói thật về việc không gả xa. Nàng cười, vuốt mày ta, nói Giao Long không thuộc về nước cạn. Nhưng nàng đâu biết, Giao Long này chỉ muốn bơi trong ánh trăng của nàng. Trong màn giường ấm áp, ta cởi dây áo nàng, hỏi, Gia Ninh, cởi ra được không? Nàng không đáp, chỉ để ta kéo vào vòng xoáy tình yêu. Đêm ấy, tóc quấn quýt, ánh nến hắt bóng đôi uyên ương, ta biết mình đã tìm được nơi thuộc về. Ở làng chài nhỏ, ta trở thành tiên sinh dạy học, ngày ngày cùng nàng chữa bệnh, dạy trẻ thơ. Dân làng kể câu chuyện về nữ y cứu tiên sinh bị thương, rồi chàng ăn vạ cả đời. Ta cười, nắm tay nàng, Gia Ninh, đời này, thần chỉ muốn làm tù binh của ngài. Phiên ngoại, bình yên dưới ánh trăng. Làng chài Bồ Châu, nơi sóng biển vỗ nhẹ vào bờ cát trắng, là chốn an yên mà Lạc Tuyết Nhi và Mộ Dung Phong chọn để gửi gắm nửa đời còn lại. Y quán nhỏ của Lạc Tuyết Nhi nằm nép mình bên rặng tre xanh, mái tranh đơn sơ phủ đầy hoa dại mùa xuân. Mỗi sáng, khi ánh bình minh lấp lóa trên mặt biển, nàng thức dậy sớm, nấu một bát cháo gạo tẻ thơm lừng, thêm ít cá khô và hành lá, đặt trước mặt Mộ Dung Phong. Chàng, nay là tiên sinh dạy học của thôn, thường ngồi bên bàn gỗ, tay cầm sách cổ, nhưng ánh mắt luôn lén nhìn nàng, cong môi cười dịu dàng. Cuộc sống của họ giản dị như dòng nước chảy, không còn mưu toan cung đình hay sóng gió triều chính. Lạc Tuyết Nhi ngày ngày khám bệnh cho dân làng, từ những vết thương nhỏ của trẻ con nghịch ngợm đến bệnh kinh niên của người già. Nàng kiên nhẫn nghiền thuốc, sắc dược, đôi tay mềm mại nhưng đầy tài hoa khiến thôn dân gọi nàng là Gia Ninh tiên cô. Mộ Dung Phong, với tài văn chương và kiến thức uyên thâm, dạy bọn trẻ trong thôn đọc sách, viết chữ, kể những câu chuyện về triều đại xưa, nhưng luôn cẩn thận tránh nhắc đến Hoàng Thành, nơi từng giam cầm cả hai. Một buổi chiều thu, gió heo may thổi qua, Lạc Tuyết Nhi ngồi trong sân y quán, tay đan áo len cho mùa đông sắp tới. Mộ Dung Phong từ trường học trở về, áo bào đen phớt chút bụi đường, nhưng gương mặt tuấn mỹ vẫn sáng ngời như ngọc. Chàng ngồi xuống bên nàng, tự nhiên gối đầu lên đùi nàng, lười biếng nhắm mắt. Gia Ninh, hôm nay ta dạy bọn trẻ bài thơ của Lý Bạch, chúng hỏi vì sao ánh trăng trong thơ lại buồn. Ta bảo, ánh trăng chỉ buồn khi người ngắm nó mang tâm sự. Lạc Tuyết Nhi cười khẽ, ngón tay vuốt nhẹ tóc chàng. Vậy tiên sinh trả lời thế nào? Chàng mở mắt, ánh nhìn sâu thẳm như muốn nuốt lấy nàng. Ta nói, ánh trăng của ta không buồn, vì nó đã tìm được nơi thuộc về. Chàng nắm tay nàng, đặt lên môi hôn nhẹ, khiến má nàng ửng hồng. Những khoảnh khắc như thế, tuy giản đơn, lại khiến tim nàng ấm áp, như thể mọi đau thương của kiếp trước và kiếp này đều tan biến. Dân làng thường trêu, tiên sinh và nữ y là đôi uyên ương trời định. Có lần, một đứa trẻ chạy đến y quán, tay cầm bó hoa dại, ngọng nghịu nói, tiên sinh bảo con hái cho cô nương, nói là để cô nương cười nhiều hơn. Lạc Tuyết Nhi nhận bó hoa, lòng ngọt ngào, nhưng vẫn giả vờ trách, tiên sinh của các con thật biết nịnh nọt. Mộ Dung Phong từ xa bước tới, nghe được liền cười lớn, nịnh nọt. Thần chỉ nói thật.
Gia Ninh cười lên, đẹp hơn cả hoa đào 10 dặm. Dân làng xung quanh cười vang, còn Lạc Tuyết Nhi đỏ mặt, lườm chàng một cái, nhưng khóe môi không giấu được ý cười. Cuộc sống không phải lúc nào cũng êm ả. Một năm sau, tin tức từ kinh thành truyền đến, Vân Phi Yên đã lên ngôi nữ đế, cải cách triều chính, giảm thuế cho bá tánh, trừng trị tham quan, mang lại thời thịnh trị. Tiêu Nhược Phong, nay là đại tướng quân, trở thành phu quân của nàng ấy, dù hai người vẫn cãi vã như trẻ con mỗi khi gặp nhau. Một phong thư từ Vân Phi Yên được gửi đến Bồ Châu, nét chữ thanh tú nhưng đầy chân thành, "Tỷ tỷ, muội chưa từng quên ơn cứu mạng năm ấy. Nếu tỷ nguyện ý, hoàng cung luôn mở cửa đón tỷ và tiên sinh trở về." Lạc Tuyết Nhi đọc xong, chỉ mỉm cười, gấp thư cất vào hộp gỗ. Mộ Dung Phong đứng sau, vòng tay ôm lấy nàng, cằm tựa lên vai, "Gia Ninh, nàng có hối hận không? Bỏ lại vinh hoa, chọn ở đây với một tiên sinh nghèo như ta." Nàng xoay người, ngón tay chạm vào nốt ruồi nhỏ bên khóe mắt chàng, ánh mắt dịu dàng, "Hoàng cung là lồng son, còn nơi này là nhà. Chỉ cần có chàng, ta không hối hận." Chàng cười, kéo nàng vào lòng, nụ hôn rơi xuống như mưa xuân, nhẹ nhàng nhưng sâu đậm. Một đêm trăng sáng, hai người nằm trên bãi cỏ gần bờ biển, ngắm sao trời lấp lánh. Mộ Dung Phong đan tay nàng, giọng trầm thấp, "Gia Ninh, nếu có kiếp sau, nàng có còn chọn làm ánh trăng của ta không?" Lạc Tuyết Nhi nghiêng đầu, ánh trăng phản chiếu trong mắt nàng như ngàn vì sao. "Nếu kiếp sau chàng vẫn là Giao Long ngốc nghếch, sẵn sàng bơi theo ánh trăng, thì ta nguyện làm ánh trăng ấy cả đời." Chàng cười lớn, ôm nàng vào lòng, hơi thở hòa quyện. Dưới ánh trăng bạc, làng trai nhỏ lưu truyền một câu chuyện, nữ y và tiên sinh dạy học, dù không màng danh lợi, lại có tình yêu đẹp hơn cả những áng thơ cổ. Họ sống bên nhau, giản dị mà trọn vẹn, như ánh trăng và sóng biển, mãi mãi quấn quýt không rời. Toàn văn hoàn. Và thế là tình yêu của Tam công chúa khép lại với cái kết đẹp như mơ, nơi Lạc Tuyết Nhi và Mộ Dung Phong tìm thấy bình yên bên nhau ở làng chài nhỏ. Một câu chuyện về tình yêu cứu rỗi, hy sinh và hạnh phúc giản dị, khiến Nagi cũng phải xúc động. Các bạn thấy sao? Có phải tình yêu của họ quá ngọt ngào không? Hãy comment chia sẻ cảm xúc, like nếu yêu thích và subscribe kênh Gác Truyện Nagi để nhận thêm nhiều chuyện ngôn tình hay ho khác nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành, hẹn gặp ở video sau. Chúc các bạn một ngày vui vẻ.